và Quốc Hường. Xin chào mừng quý vị đã đến với chương trình Vợ chồng son. Đa số em livestream về ăn. Em mua bún mắm và em ăn, cái em cũng livestream. Xin mời quý vị chúng ta hãy dành tràng pháo tay đón chào cặp vợ chồng đầu tiên. Mời hai em giới thiệu về mình. Em tên là Đỗ Hải Thanh, sinh năm 1982. Lời đầu tiên thì em xin chào quý vị khán giả và hai MC là anh Thuận và chị Hồng Vân. Dạ, còn em là Phạm Ngọc Kim Ngân, sinh năm 93. Dạ, nghề nghiệp của em là buôn bán tự do. Ngân sinh năm 93. Vậy là 24 tuổi. Dạ. 24. Thanh với Ngân là đã cưới nhau được bao lâu rồi? Vợ chồng em cưới nhau được 1 năm rồi. 1 năm. Một năm. Rồi thì tụi em đã yêu nhau được bao lâu? Tụi em yêu nhau hơn 1 năm. Còn thời gian tìm hiểu ấy thì lâu lắm, 4 năm tìm hiểu vợ em. Để mình phải có một con mắt gì đó, mình phải có khẳng định gì đó để mình mới khẳng định đây là người này vợ mình thì mình tiến tới được. Có nghĩa là em đã tìm hiểu 4 năm. Dạ. Và bây giờ em lấy nhau được 1 năm. Dạ. Em tìm hiểu 1 năm, yêu 1 năm. Hiểu 1 năm, yêu 1 năm. Và cưới. Dạ, cưới, quyết định là cưới. Nãy giờ nói chưa hiểu. Hiểu. Tổng cộng là mấy năm? Bây giờ tổng cộng từ lúc biết nhau tới giờ 5 năm. Chị hỏi em còn không chịu. Dạ, 5 năm nhưng mà 4 năm kia em không biết. Đừng nói là yêu đơn phương nghe. Dạ, đúng rồi. Ồ, vậy đó hả? Anh? Chắc chắn cái câu chuyện tình yêu của hai người này rất đẹp phải không nào? Bây giờ em kể coi. Kể đi. Tụi em là biết nhau như thế nào? Dạ thì chung xóm mà. Nhưng mà ảnh thì không có cơ hội nói chuyện với em được, tại em chạy xe cũng hơi nhanh. Thì có một hôm tình cờ là ảnh kiếm được Facebook của em. Xong rồi ảnh mới kết bạn nói chuyện. Sau đó thì làm quen. Rồi cũng rủ đi chơi, đi ăn. Thì em cũng chưa chấp nhận, tại vì cũng chưa có quen lắm. Thì ảnh mới nói là ảnh gần nhà. Sau đó thì em cũng biết cái anh này là gần nhà, cũng có thấy rồi. Cũng gần nhà cũng được 10 mấy năm rồi. Thì sau đó thì mình có cảm giác tự tin hơn. Dạ, rồi em cũng chấp nhận đi. Thì sau đó sự quan tâm nhiều. Em cảm thấy ảnh cũng được, cũng tốt. Rồi sau khoảng 3 tháng như vậy đó thì em mới chấp nhận làm quen. Nhưng mà là em nói là tụi em là ở chung xóm, là tụi em đã biết nhau từ hồi bé đúng không? Dạ, nhưng mà không có để ý. Nhưng mà bạn này để ý bạn này không? Dạ không, con nít mà thua em tuổi. Hồi nhỏ mà. Thua em 1 tuổi, nhưng mà đến lúc nào thì em để ý bạn này? Em yêu đơn phương người ta 4 năm mà. Thời gian đó là khi em đi nghĩa vụ quân sự về á. Dạ, lúc đó mới để ý. Lúc đó là vợ em cũng 18, 19 tuổi á. Nói nghe là Thanh, lúc bé tí thì là vợ em có mẫm mỉm như nhau như vậy không? Dạ, cũng mẫm mỉm, nhưng mà khi lớn rồi vợ em mới có nhiều cái nét đẹp. Còn hồi nhỏ em không đâu để ý đâu. Trời ơi. Tức là lúc 18 tuổi là em bắt đầu để ý. Dạ. Mà lúc đó thì vợ em có mũm mỉm như bây giờ không? Cũng mũm mỉm bây giờ nhưng mà không mũm mỉm bằng bây giờ thôi. Cái điều gì mà để cho em để ý vợ em năm 18 tuổi đó? Em từ thấy nhỏ không thèm để ý người ta, đùng cái năm 18 để ý người ta. Em vì em thấy được rất là nhiều điểm. Có thể mọi người không nhìn thấy nhưng em thấy được là vợ em là có người có thể nấu ăn được, có thể chia sẻ được, có thể có tính nết hợp với mình. Là em từ từ em quan sát, vì ở chung xóm mà cũng dễ. Mình cứ để ý, không từ từ đó thì đến một ngày em quyết định là tiến tới mình. Vậy đó hả? Dạ. Em, vậy thì khi mà em tăng cân mũm mỉm vậy đó, thì cái điều mà em cảm thấy khó khăn nhất của em đó là cái gì? Nhất thì em cũng không có cái gì nhất hết, tại vì lý do là em cũng mập từ từ. Em nên là những công việc hàng ngày đồ hay là những cái gì đó em cũng quen dần dần rồi. Còn về bên ngoài là chắc cũng có nhiều người nói về em này kia, nhưng mà em thì buồn một thời gian thôi. Rồi thời gian sau thì em cũng bình thường, tại vì cuộc sống của mình phải làm những điều tốt đẹp cho mình. Giờ thì mình cố gắng giảm cân thì mình vẫn phải cố gắng. Nhưng mà giờ lỡ thì chưa được, thì giờ mình cũng phải sống cho tốt, cho cái bản thân của mình nó được vui tươi, chứ mình đừng có vì những lời nói của người khác mà làm ảnh hưởng đến cuộc sống của mình quá thì cũng không nên. Rồi, cái quan trọng là cái gì? Đây là anh ấy nè, đúng chưa?
với anh ấy em lúc nào cũng đẹp hết trơn đúng không, đúng không anh? Mà chị hỏi Thanh nè, Dạ. ví dụ như đi, nếu mà Thanh đi á, mà có ai mà giống như xì xầm về vợ em á, thì lúc đó em sao? Cái tự do ngôn luận của mỗi người á, mình cũng không thể bắt người ta là theo nói theo ý mình được. Mình chỉ nhắc ra tới, nhắc nhở hoặc hỏi người ta thôi. Họ có quen không? Có lạ lắm không? Cái những trường hợp đó là phải quá dữ lắm thì anh mới làm vậy. Dạ, có nghĩa là người ta cũng bất lịch sự dữ là dội lắm luôn thì anh mới làm vậy. Còn bình thường thì anh chỉ nắm tay em đi thôi. Có nghĩa là mọi người như thế nào không biết, nhưng mà với Thanh đây, Ngân chính là một cô vợ một xinh đẹp trong mắt của em. Có phải cái vấn đề là Thanh thương vợ Đầu tiên không có tin đâu chị. thương quá thương, mà chị rất là ngưỡng mộ em. Mà thực sự á, qua cái cặp vợ chồng này á, thì rõ ràng á, những bạn nữ hay là những bạn nam nào á mà có những cái số cân nặng á, đừng bao giờ tự ti về bản thân mình. Là Dạ, bởi đúng vì rồi. trên cuộc đời này nó có thể xảy ra Vẫn còn. tất cả mọi chuyện, và tình yêu thì lúc nào cũng tồn tại và nó muôn màu muôn vẻ. Đó, miễn là mình có cái cơ hội, mình có cái tình yêu thì mình phải biết nắm giữ. Dạ. Bây giờ anh hỏi nè, Dạ. hai vợ chồng cưới nhau bao nhiêu lâu rồi? Một năm. Một năm. Cuộc sống có vui vẻ không? Có tật xấu gì mà lòi ra hay không? Không. Không có hả? Có. Tôi sai. Có kìa. Đó, khui đi Ngân. Hút thuốc nhiều lắm anh Thuận ơi. Vậy hả? Mê nhậu nữa. Có nhiều khi á là em ngồi em nấu cơm xong rồi em đợi mấy tiếng đồng hồ không thấy về. Là tại vì làm sơn nước á anh. Cuối tuần là hay nhậu với bạn bè á. Xong rồi mấy tiếng đồng hồ sau mới về. Em giận em không ăn nữa. Thì có một lần là đùng đùng lên luôn. Xong rồi từ đó là mới bớt nhậu lại. Nhưng mà có ai rủ nhậu vẫn xin thử coi em có cho đi không là đi liền. Ủa em, em nổi giận đùng lên em làm cái gì? Thì em nói giận đùng đùng lên thì em cũng la mắng vậy thôi. Em đánh vài cái. Có đánh vài cái kìa. Có đánh vài cái kìa. Đánh vài cái thôi chứ em không làm gì hết, mà đánh vài cái cũng đủ rồi. Nói chung là Thanh ơi, đánh vài cái nhưng mà đánh yêu hay đánh khẽ hay là đánh thiệt? Giơ cao mà đánh khẽ anh. Giơ cao đánh khẽ đúng không? Đâu đánh sao đâu cho coi đúng không? Đánh đây là xỉu luôn. Đây xỉu luôn hả? Thôi em ơi, đừng đánh em ơi. Rồi, nói chung là nhậu nè, bây giờ đã bớt chưa? Dạ bớt rồi. Còn tật xấu gì nữa không? Cái này thì cũng không phải xấu nhưng mà nó cũng vui. Ảnh thì ở nhà ảnh hay kêu ảnh là chuối, biệt danh của ảnh thôi. Thì em cũng quen miệng rồi, em hay kêu chuối. Rồi ảnh tên chuối rồi ảnh cũng muốn đặt ai cũng chuối luôn. Bữa mới mua con chó con về, ảnh cũng kêu chuối. Cái em nói anh kêu kỳ rồi, mốt em kêu chuối rồi hai con chạy vô hả? Rồi ai ảnh cũng kêu chuối hết, anh giống như anh thích cái từ đó vậy đó. Trời ơi, tự nhiên đặt con chó con tên chuối luôn. Đúng rồi đó, Ngân nói đúng rồi đó. Rồi mai mốt sanh con ra đặt tên chuối luôn hả? Đâu có đặt Có là nói chuối luôn con. rồi chị Vân ơi, chuối con. Vậy á? Có nói chuối luôn. Anh nói nghe nè, ảnh tên chuối nhưng mà ảnh có củ chuối không? Ảnh chuối nhưng mà ảnh có củ chuối không? Không đâu anh. Không đâu anh kìa, thấy chưa? Tức là vậy nè, anh Thuận anh nói xa không, chẳng qua nói thiệt. Anh muốn hỏi là em có một người vợ có đúng ý của em không? Theo cá nhân em cảm nhận đấy, cái thời gian mà vợ em nhận lời yêu rồi á, xong tới là hai gia đình nói chuyện, lúc đó em vui lắm. Xong rồi tới lúc chọn ngày cưới nó lại có một sự trục trặc là cái áo cưới á. Em phải đi tìm, tình cờ gặp được tiệm áo cưới Ánh Ngân á. Rất là may mắn lúc luôn. cưới là tụi em cũng mặc bộ này. Dạ đúng Dạ, rồi, đúng không rồi. phải. Bộ này là cô Ánh Ngân mến em, may mới cho em luôn. Vậy hả? Trời ơi, dễ thương quá. Chắc có lẽ là cô Ánh Ngân xem chương trình này sẽ rất là hạnh phúc. Dạ, em cũng muốn cảm ơn cô Ánh Ngân nhiều. Cảm ơn cô. Thôi, bây giờ tới phiên em đó. Rồi. Kể tật xấu á, kể tật xấu Ngân của có vợ. cái tính xấu gì không? Không có tật xấu gì. Thật không? Thiệt. Vậy đó hả? Dạ. Tức là cơm nè, Ngân nấu ok không? Ok. Rồi á, đồ đạc, quần áo chăm sóc cho chồng. Từ A đến Z là vợ em Trong làm cách- không? trong- Nhưng mà đi làm về rồi tiền có đưa cho vợ không? Dạ, đi làm về dĩ nhiên là tiền em đưa cho vợ em. Vậy đó Trời hả? ơi. Trời ơi, Thanh tuyệt Đâu có vời cầm quá cho người vậy. đâu. Anh nói thiệt nha. Ơi. Chị hỏi nè, vợ Dạ. em có ghen em không? Vợ thì có ghen, có kiểm tra này kia, nhưng mà tính em thì rất là trung thủy, không có Đúng không? lằng nhằng. Đúng không? Ngân. Ngân, Dạ. đúng không? Dạ em có kiểm tra là ví dụ như em lên tin nhắn Facebook coi có online không.
không online, suốt 6-7 tiếng đồng hồ cũng không online. Về nhà cũng ít khi đụng face lắm chị, cũng không có vô mấy, nói chung là trang chat đồ này nọ thì không. Ngược lại thì Ngân có xài Facebook, có xài xã hội được nhiều không? Có livestream. Bây giờ phải hỏi Thanh nè. Có 24 luôn anh. vợ em 24 trên 24 Facebook luôn. thì Facebook với cả Messenger nhắn tin này kia bình thường nhiều. Kìa vợ em nói 54 trên 54 kìa. Livestream 4x4 luôn hả? Dạ không, em buồn thì em livestream. Rồi em livestream là em livestream về đa số em livestream về ăn. Giống như em mua bún mắm về em ăn, cái em cũng livestream. Cái xong cái hồi nữa quá trời mấy bạn nhắn tin cho em là em ăn bún mắm mà giờ tao phải đi mua bún mắm theo mày. Gửi quá trời hình luôn, bạn nào cũng mua hết. Rồi bây giờ em mong ông xã của em thay đổi điều gì? Dạ bớt hút thuốc. Rồi vậy thôi đó hả? Dạ tại vì cũng đạt được 80% trên 100% người đàn ông rồi. Thế còn Thanh thì sao? Em thì chả mong muốn vợ em thay đổi gì. Bắt giảm cân. Thì lúc nào vợ em muốn giảm cân thì em ủng hộ giảm cân. Em phải bớt hút thuốc nhiều. Dạ. Em cũng biết tác hại của khói thuốc lá này như thế nào rồi, đúng Dạ. không? Bớt lại từ từ. Dạ. Nếu như hai bạn mong muốn là có em bé, đúng không? Bây giờ chị chỉ mong muốn cho vợ chồng em á là gì nè. Ngân sẽ có sức khỏe để chuẩn bị đón em bé. Dạ. Thì Ngân vượt lên chính mình đi. Là tụi em phải có cái bác sĩ dinh dưỡng á. Thiệt cái đó. Dạ là... bác sĩ dinh dưỡng là em mới đi rồi. Đó. Thì mình ráng cố gắng theo cái quy trình của bác sĩ dinh dưỡng đi. Dạ em theo được 1 tuần, ngày mai là đến ngày cân. Ok, Dạ. vậy là tốt rồi. Em mới Em theo có được cảm 1 nhận tuần. được là mình giảm được không? Dạ trong 1 tuần qua thì em nghe cũng đỡ nặng cái bụng hơn. Tại lý do là không được ăn cơm nhiều, chỉ được ăn nửa chén thôi. Còn trong bữa cơm đó phải là rất là nhiều rau, nhưng mà cũng không được xào, chỉ là luộc. Đúng rồi. Chấm luộc cũng thôi. không được chấm. Ăn không. Tại vì muối nó cũng làm cho. Dạ có muối là sẽ lên mỡ. Đúng nước rồi, đúng rồi. Ok, trời ơi, vậy là bây giờ chị chỉ mong là tụi em sẽ đạt được cái điều đó. Có nghĩa là em thì giảm cân để có sức khỏe, để chuẩn bị đón em bé. Còn Thanh thì bớt hút thuốc lại, để lúc nào mà vợ em cân vừa đủ một cái là một phát ăn ngay luôn. Ok, bắt trúng thấy không? Rồi chúc hai em lúc nào cũng vui tươi và hạnh phúc như thế này nha. Dạ. Cảm ơn tụi em. Anh ơi, giờ mình bán đồ buổi sáng nha. Cái nó bán gì? Nó bán bún móc, bán được 6 tô phòng đi nọ hết luôn. Xin mời quý vị, chúng ta hãy dành một tràng pháo tay nữa để cùng tiếp đón cặp vợ chồng tiếp theo. Em xin chào chị Hồng Vân và anh Quốc Thuận. Xin chào hai bạn nghe. Mời hai bạn giới thiệu về mình. Dạ em tên là Ngọc Sĩ, vợ em là Ngọc Hân. Ngọc Sĩ này nhiêu tuổi? Dạ năm nay em 32 tuổi. Công việc em là gì? Dạ em kinh doanh mặt hàng ăn uống trên Bình Dương anh. Rồi mời em. Dạ em hiện tại đang làm salon tóc anh. Dạ. Nay nhiêu tuổi rồi Ngọc Ngân? Năm nay em 28 tuổi rồi. Ngọc Sĩ và vợ mình á là cái chuyện tình yêu của hai người như thế nào? Thì năm 2010 á là em tốt nghiệp bên Úc. Thì tháng 8 em có bay về Việt Nam, bắt đầu cái đi chơi. Thì tháng 9 gặp vợ em trong một buổi tiệc. Xong rồi cái thích. Đứng hình đúng không? Không, mà lúc đó bà đẹp lắm. Giờ bà cũng đẹp vậy. Nói chung là khi mà em gặp vợ em làm ấn tượng liền đúng không? Dạ. Còn em gặp chồng em, gặp anh ấy có gì không? liền không? Dạ không. Không à? Có điều là hơi chảnh chảnh thôi chị. Anh chảnh hay là em chảnh? Không, anh chảnh lắm. Anh chảnh lắm, mà những người chảnh là em chảnh hơn nữa. Vậy đó. Không, em chỉ ấn tượng ảnh là ảnh sống biết nghĩ tới người khác lắm. Cái lúc mà đi ăn cháo vịt ở dưới Thanh Đa á, thì có một cậu bé mấy số lại mời ảnh mua vé số. Thì ảnh mới nói là mày ngồi đó đi. Cái ảnh kêu quán cháo vịt là đem cho thằng nhóc một phần cháo một phần gỏi. Kêu ngồi ăn, mà em nhìn ảnh em cảm thấy là chắc là người đàn ông mình em đang cần tìm. Vậy tại em cũng là sống tình cảm lắm, nên em thích một vợ chồng em này cũng vậy, sống tình cảm, biết nghĩ đến người khác nữa. Thành ra không biết sao vợ chồng em gặp tí xế tình ngay lúc đó luôn. Nói chung là nhờ cậu bé và nhờ tô cháo vịt. Đúng không? Tại vì nhờ cậu bé mới có nghĩa là mới có cái duyên để gọi là ảnh có thể là ảnh tạo ra mọi thứ để cho hai người có cảm tình với nhau. Dạ. Rồi bao lâu thì bắt đầu là cưới nảy nở mọi thứ?
quen nhau được 3 tháng thì em dính bầu. Lúc đó mẹ em chưa có biết, xong rồi còn 3 ngày nữa mới sanh á, rồi mẹ em mới biết. Đó, mẹ em cũng giận lắm. Khi sanh em bé thì mẹ em có ra phòng chờ để mà nhìn đứa bé để coi như thế nào, tại vì chị cũng biết mà bên ngoài người ta nói ra nói vô nhiều lắm, cho nên mẹ xuống mẹ xem mặt đứa cháu của mẹ coi có phải là cháu mẹ hay không. Nhưng thật sự khi đẩy đứa bé ra mẹ nhìn cái có cười. Tại vì á mẹ em nói là y như 2 giọt nước vậy. Với lại mẹ nhìn mẹ biết liền, tại vì lúc nhỏ em như thế nào á thì cái đứa cháu nó y chang vậy, không bao giờ bà quên được. Còn em thì sao? Lúc đó là em định bỏ xứ em đi rồi, lúc đó em giấu, bà má em không biết. Bắt đầu có những cơn nghén. Má em nhìn má em biết liền à. Má em lôi vô phòng, má em nói là con có bầu phải không? Mà nước mắt má em rưng rưng vậy nè. Cái má em nói là con nói đi, má không có la đâu. Cái em nói có bầu, trời ơi, má la muốn bể nóc nhà luôn. Tuổi quá trời quá đất luôn. Bị má dụ. Thì sợ lúc đó em cứ sợ mà thì sợ. Mà gặp lúc đó em mới về nước rồi, xong giờ về em nghĩ còn trẻ mà em không có chấp nhận. Khi mà má vợ em biết á, có nói chuyện với em cũng không nhận luôn. Em đủ thứ lý do á. Để rồi vợ em nói anh không nhận thì thôi, em đâu cần anh nhận đâu. Từ lúc đó là không liên hệ với nhau suốt hơn 1 tuần lễ. Thì em ở nhà rảnh cũng coi phim, thì vô tình coi một cái tập phim á, thấy cái cảnh đi tối á, đứa bé nó khóc thì người vợ dỗ dành cũng khóc theo luôn. Cái lúc đó em tự trách bản thân mình không phải là người xấu, mình không phải là người trốn tránh trách nhiệm. Mình sẵn sàng nhận hết tất cả những mình đã làm ra, cho nên em mới bắt đầu em bước xuống. Em nói chuyện với má thì lúc đó má cũng biết là em không muốn cho gia đình em biết, cho nên má kêu thôi bây giờ hai đứa dọn ra căn nhà của má để ở. Rồi ngày qua ngày cuối cùng đến ngày mẹ em biết và sanh đứa bé ra. Đó, mà lúc đó thực sự là em rất là ham chơi. Vợ mang bầu chứ em đi làm, em đi chơi rồi em đi ăn nhậu rồi không có màng tới vợ em. Nói thiệt chứ từ cái ngày mà em quen bả cho đến sau này á, không mua được cái áo nữa mà cũng không trách em một tiếng nào, không nói một cái gì. Thật sự lúc đó phải nói là mình tệ lắm. Đi suốt ngày ngồi quán cà phê, nó chơi banh, bóng, cá độ, đủ thứ chuyện hết. 1 tháng đưa cho vợ đúng 4 triệu, không có mua được một cái gì hết á. Những lúc mà mẹ vợ em á mà biết một việc á, là lúc đó là em bể nợ thôi. Là cái khả năng chi trả em không còn nữa. Em mới báo thiệt cho mẹ em nghe. Thì vợ em biết, thì cũng chỉ biết khóc thôi chứ giờ làm cái gì giờ. Đó, cái lần thứ nhất, lần thứ hai, để rồi lần thứ 3. Cái lần cuối cùng luôn á, thì em mới tự cảm nhận là bị lạc lối rồi. Suy nghĩ lại bản thân mày đi, mình đâu phải là con người như vậy đâu. Cái em không muốn liên quan với gia đình em nữa. Em nói thẳng với mẹ em luôn là mẹ cứ để cho con tự lo. Lúc đó mẹ em có kêu vợ em lên hỏi một câu như nè: Hân ơi, bây giờ em nói với người sĩ á, nói kêu nó hẹt hết đi, là nó thiếu ai bao nhiêu nói đi mẹ trả. Nhưng vợ em không có cho. Vợ em nói nếu như mẹ mà cho tiền trả nữa thì sau này anh cũng vẫn về, anh không có thay đổi đâu mẹ. Mẹ cứ để cho ảnh đi, con hứa với mẹ con không bỏ anh đâu. Đó, xong rồi cái mở quán ăn vặt. Mà bà này bà ham làm lắm. Sáng thức dậy không có chuyện gì làm hết đó. Cái nói anh ơi giờ mình bán đồ sáng đi anh. Cái nó bán gì? Nó bán bún móc. Cái em nói trời cái khu này bán đồ sáng hay ăn má. Cái ngồi suy nghĩ, tại vì chị biết cái đó là đường xa lộ mà. Tại vì gần đó có cái cô kia bán bún bò Huế mà em thấy cũng không được nhiều hết đó. Nhưng mà muốn làm gì là phải làm cho bằng được. Nó cái cuối cùng cũng bán được 6 tô còn nguyên nào ăn hết luôn. Còn cái em mới thật sự là lúc đó thấy mặt buồn lắm, thấy tội, ngồi ngó nồi nước lèo mà ngồi thấy là muốn khóc, thấy tội lắm. Cái hồi đó cái lúc mà em còn đi chơi á, còn xài tiền á, em khoái nấu ăn hay đi chợ, ví dụ mua cá 80.000 đưa 100 khỏi tối. Hồi đó sang lắm, tại vì tiền quýnh banh mà, đâu phải tiền mình đâu, mình tiết kiệm. Đó rồi cái em quen hết nguyên cái khu chợ Lễ Thiêu luôn. Cái chiều hôm đó em chạy lại từng sạp, từng chỗ em giới thiệu là món bún ốc. Sáng nay ăn nha. Em giao tặng chỗ một tô 25.000. Cái người ta nói cho cô đó. Cái em về em khoe vợ em liền nè, danh sách nè 60 tô. Mừng lắm. Trời ơi, bây giờ chị muốn hỏi vợ chút xíu nè.
lúc đó là chồng bắt đầu đi ship bún ốc rồi đúng không? Chở cái thùng mút đó để đựng nước lèo. Tụi bán nhiều lắm, tụi em bán nhiều thứ lắm. Thì đây nè, giống như là thiếu gia mà đi ship bún ốc vậy đó, thì lúc ấy cảm xúc của em sao? Em thấy xót ruột cho chồng, hay thấy thương chồng không? Em chưa xót ruột bằng mẹ chồng em đâu. Mẹ em bữa buổi tối sáng đó hay ngủ cà phê ở ngay chợ á, là thấy em hay đi ngang á, mẹ em rớt nước mắt luôn á, nhưng mà mẹ em kìm nói phải kìm lại. Hằng nói đúng, nếu mà trả cho nó nữa, nó chưa hiểu hết được cái cuộc sống là gì đó thì nó không có bỏ đâu. Dạ đúng rồi. Rồi bây giờ thì sao? Giờ tụi em cao cấp hơn rồi, giờ thành mở nhà hàng luôn rồi. Quán ăn gì? Quán Phú Nướng 79, chuyên về món nướng. Mà lúc đó là mở ở vỉa hè, có 2 căn kiosk mướn thuê à. Cái từ từ bước khuếch trương ra thì được cái quán lớn như bây giờ. Quán nướng đúng không? Em là bếp. Em đầu bếp luôn. Giỏi vậy. Em chuyên về món nướng. Làm ghé. Dạ. Rồi giờ vợ thì làm cái gì? Trước khi mà gặp ông xã em á thì em có làm tóc. Em mở được nửa năm là em gặp ổng, ông thỉnh em đi luôn á. Cái bắt đầu là vợ chồng em mở quán ăn thì được 1 năm. Cái bắt đầu em nhớ nghề quá, cái bắt đầu là em mở online trong cái phòng vợ chồng em. Cái ngày đông quá, em nói anh ơi, anh giờ qua phòng khác đi, em lấy cái phòng trên nữa. Đông nữa, em nói ông qua kho ở luôn đi. Vợ chồng em qua kho ở, cuối cùng lấy 3 căn để em làm tóc. Chị có thấy rằng là hạp đó. Đó, không là hạp đó. Thấy hợp nhất là sao chị biết không? Mộc sinh hỏa, em mạng mộc, ảnh mạng hỏa nè. Thành ra lấy em về em lo cho ảnh không à. Có không? Kìa. Ai nấu ăn? Ai nấu Ai giặt đồ? Ai nấu ăn ai giặt đồ nè. Ai nói ai Thấy gì ngon thì dành đó nè. Không, cái chuyện đó là chút nữa chúng ta sẽ nói vô cái phần vạch mặt nha. Bây giờ muốn hỏi cảm nhận của em là sau khi mà tất cả mọi thứ quay đầu là bờ đó. Đó, tất cả mọi thứ đã được em thay đổi, quay đầu là bờ, thì em có thể chia sẻ là cái cảm nhận của em sau một cái thời gian mà em thay đổi như vậy thì như thế nào? Cuộc sống vợ chồng em bây giờ nó rất là hạnh phúc. Tại vì em á là con người sống tình cảm, mình dám làm mình dám chịu. Thì bây giờ á là cứ trong lòng á, thỉnh thoảng á, có một cái mặc cảm là ngày xưa đã làm khổ vợ rất là nhiều. Đối với em á, thà em chịu thiệt, chứ em không muốn những người thân cận của em đau khổ vì em. Cho nên bây giờ á, thì những lúc á mà phải làm cái chuyện gì mà buồn á thì em cũng chỉ im lặng thôi. Chứ em không có chữ lộn như ngày xưa nữa. Đó, chị nghĩ vậy đó. Lắm mà. Thì có cái cảm giác là bây giờ mình là trụ cột gia đình. Có nghĩa là bây giờ người này á, là đã thay đổi rồi, quay đầu về bờ, cho nên giờ á ưu tiên cho người này vạch mặt trước đi, qua cái phần đại hội vạch mặt. Ê Sĩ, ví dụ như bà xã em vậy đó thì tật xấu gì? Có không? Có nhiều không em? Thật sự là đối với người khác thì em không cần biết người ta nhìn nhận như thế nào, chứ đối với em thật sự là em rất là hoàn hảo. Giờ em là số 1. Em là số 1 rồi. Rồi sướng cười. Thế còn là em, còn không? Ông xã em? Em chỉ muốn là ảnh ngủ sớm hơn thôi. Chứ ảnh thức khuya quá. Có phải là do công việc không? Có công việc với lại thói quen. Tại vì mở quán là bắt đầu 2 giờ là mở, thì cho đến 12 giờ là xong. Cái đóng cửa cái em phải tính toán rồi này kia, rồi xong hết khoảng 1 giờ em lên thì cái thói quen rồi, cứ lên mạng coi Facebook, coi phim, coi hài cho nó thoải mái, bắt đầu mới ngủ. Dạ, mà trong khi đó 5 giờ rưỡi, 6 giờ sáng là anh phải thức dậy lo cho con em đi học rồi. Ôi là em ngủ được bao nhiêu? Rồi sau đó về mới ngủ tiếp một xíu đúng không? Có đi làm tiếp thì em rồi đất ơi, đi chợ. Anh thuộc dạng thiếu ngủ trầm trọng luôn á. Đi chợ mua đồ cho quán á, xong rồi có mua nhà đất rồi này kia, đồ mình phải chạy hồ sơ đó. Giỡn hoài nhiều quá em ơi. Em đâu có dạ được. hồi xưa thì ảnh ham chơi bao nhiêu, giờ em thấy ảnh cài bấy nhiêu luôn. Thì cũng lo. Buổi trưa thì được ngủ, nó quen cái giấc rồi. Không được. Dạ, bây giờ đúng nè, rồi. chị nói nè em á, bây giờ em thay đổi gần như 180 độ rồi, nhưng mà em thay đổi được cái này thì em lại dướng vô cái khác, đó là cái vấn đề ít ngủ là nguy hiểm lắm em. Chị nói thiệt, nó nguy hiểm không có thua gì cái chuyện mà hồi đó em chơi banh đâu, cái đó chuyện nó nghiêm túc luôn. Tại vì cái thiếu ngủ nó sẽ sinh ra rất nhiều những cái hệ lụy mà mình không lường trước được. Em hiểu. Đầu tiên là về thần kinh á, về não á, về thần kinh á. Chị nói thiệt mà. Sát thủ thầm lặng đó. Sát thủ thầm lặng đó, chị nói thiệt. Đúng, em cũng có cảm nhận được. Tại vì hồi đó em khỏe khoắn, em cứng rắn lắm, mà thức khuya cái vợ nấu gì cũng dám cãi. Chưa
đến lúc em sẽ khóc nữa. Khóc hoài, hỏi đụng sẽ là khóc. Đúng giống rồi. anh Bin bây giờ là khóc hoài đó. Thì nó giỡn thôi. Thực ra vợ chồng em á đã trải qua quá nhiều sóng gió, đúng không? Rồi tụi em vẫn ở bên cạnh nhau, và bây giờ càng ngày thì thấy là cái cuộc sống nó càng hạnh phúc hơn. Càng gọi là yêu thương nhau hơn và hiểu ra đây là một nửa của mình và không bao giờ muốn để mất cái một nửa đó. Gia đình cũng hạnh phúc, hai bên gia đình cũng đã gọi là chấp nhận tụi em và yêu thương tụi em rồi. Thì thành ra chị nghĩ rằng tụi em phải giữ cái điều đó. Và giữ cái điều đó đồng nghĩa với chuyện cả hai vợ chồng đều phải giữ sức khỏe. Cái đó là cái rất là quan trọng. Người ta vẫn nói đó, có sức khỏe là có tất cả. Phải cố gắng nên sắp xếp thời gian. cân bằng. Không phải cân bằng thời Thì gian. em cũng quan trọng cái sức khỏe em lắm, tại vì em có được đứa con trai đứa con gái mà. Gia đình hạnh phúc quá mà. Vợ đẹp mà con ngoan. Ôi trời ơi, tiền bạc có để làm gì, đúng không? Rồi. Đó. Thôi xin chúc cho hai em lúc nào cũng vui tươi và hạnh phúc viên mãn như thế này. Rồi. Mãi mãi nhé. Cảm ơn anh chị. Và bây giờ là đến phần kiểm tra hữu ý và bốc thăm may mắn. Chúng ta có các phần quà như sau. Trước tiên đó chính là một chiếc TV 32 inch tích hợp tính năng xem được 80 kênh truyền hình số miễn phí, trị giá 3.700.000 đồng do công ty Pana Việt Nam sản xuất theo tiêu chuẩn công nghệ Nhật Bản. Và món quà thứ hai đó chính là một chiếc Smart TV 32 inch thuộc dòng sản phẩm TV thông minh thế hệ mới do công ty Pana Việt Nam sản xuất theo tiêu chuẩn công nghệ Nhật Bản, trị giá là 4.700.000 đồng. Và món quà thứ ba đó chính là một suất chụp hình kỷ niệm cho cả gia đình trị giá 6 triệu đồng tại thương hiệu áo cưới cao cấp Allen. Món quà thứ tư đó chính là một miếng cước chùi nồi kèm theo một cặp vé xem kịch tại sân khấu Chị Hồng Vân. Quay lưng lại, đi. Ngọc Ngân. Nghe kỹ câu hỏi nè. Đó. Vợ chồng bạn thích ăn món gì nhất? Ha ha ha. Cái này mà nói với Ngân. Món gì nhất? Cái này mà nói với Ngân chắc có lẽ là Ngân kê ra một loạt luôn quá. Vợ của Thái thích ăn món gì nhất? Mở ra. Hải sản. Wow. Vợ của Sĩ thích ăn món gì? Quét ra. Hàu nướng. Hàu nướng. Wow. Hai anh chồng đã rất là hiểu ý vợ mình, cho nên hai anh bước lên nhìn nhau cười một cái. Không, anh chồng thôi. Hai vợ chồng nhìn nhau cười một cái xong xuôi, sau đó quánh đồ xì. Nhớ nghe, chỉ có kéo, búa và bao thôi nha. Rồi, chuẩn bị. 1 2 rồi. Mời hai em chọn đi. Màu xanh nó hợp với áo vest của anh. Hai vợ chồng em. Màu cam đi anh. Màu đỏ luôn hả? Màu đỏ phải không? Rồi tôi. Rồi chị tới luôn. Rồi 1 2 3. Nghệ sĩ Hồng Vân đã trúng được cái tivi rồi. Như vậy mời hai cặp vợ chồng chuẩn bị mở nào. 1 2 3. Wow. Nó nghe nè. Hôm bữa là làm ở đấy đăng ký kết hôn, với bữa mà ra mắt đó có chụp hình cưới chưa? Chưa. Đấy là cơ hội đó. Dính luôn. Trời ơi. Đây, xin chúc mừng cặp vợ chồng của bạn may mắn nhận được một chiếc TV Pana trị giá 4.700.000 đồng. Như vậy chúng ta sẽ có một chiếc TV của Pana trị giá 3.700.000 đồng dành cho khán giả may mắn trong tuần này. Tuy nhiên, để nhận được chiếc TV này chúng ta phải trả lời được câu hỏi của chị Vân nêu ra. Câu hỏi đó như sau. Sao? Cô dâu ở cặp đôi thứ nhất bao nhiêu tuổi? A. 22, B. 23, C. 24. Câu thứ hai có bao nhiêu người trả lời đúng giống như bạn? Và thời lượng dành cho chương trình Vợ Chồng Son đến đây thì đã hết. Chúng ta sẽ gặp lại nhau vào tối Chủ nhật hàng tuần lúc 22 giờ trên kênh HTV7 với chương trình Vợ Chồng Son.